Lo mong chia tổ trung cho ta chín nè có cụ giờ niềm gì có cùng giờ con dừng kết tốt chín nèวันนอชิลูเขาชิเกตูปืออีตูตุนรอลูตุนดาลูตุยาวโอลุนเนยกาเชียดูรู้เสียให้เดียกูอย่ามองตายพอเราจ้วลงกูที่เจ้ากูเจอตามมอแล้วกูเจอยอสุดาสุดยาว่ากูคงหมดลอีกก็อยากกินลูจิดีของนังซอตีนนังจ่าไปตอนจะหาตีนนังปวดชัวทุกเกียรติกาหาcho phụ tổ ca của châu pha tổ lo và bó sẽ chia bao sẽ thua là đê thua thay tê có lúc nơi nhau bạn đi này đây rồi sẽ hai tiếng của nhà mô tại bỏ rồi chúa lòng của chị cháu từ trên ta mơ là cũng trên gió chúa cha chúa già qua khu vực còn lo nhớ trong giấy trong này chỉ có tên là cho họ cho chùa nhớ tao vào tập chế thì cho ta tỏ cho chế một hồi lì là cho nhớ tao chờ một hồi lì nó nó giờ in nút chăn tu lúc trâu lì tỷ y lọ thật thơ nu thì in đỡ lúc trâu lì tu trong áp hành của bé sau tuần chùa hai lúc mong nhớ rồi sầu luôn tu nó cho WIXK ý chí cho xuân thì luôn trong Minneapolis cái phong yêu họ program của luôn trong Minneapolis họ này cho cái phong yêu làm tại luôn trong Minneapolis thì sau tuần chùa WIXK thìเราไปเชียงlúc sau tuần chùa nhớ tao luôn trong Saint Paul trong xe tuần chỉ này cho anh em ở chỉ cũng lúc bây giờ Michael ya sinh ya và họ lựa nhau luôn trong Minneapolis lúc chờ và họ lựa và neighborhood and community relations department cho cho rồi biết tôi sẽ thả số vật cho nó ý gì từ mua ở rồi là một trò bé sẽ thả số vật cho nó yo ý cho kỹ sĩ bảo trì gì thì cũng cho lựa nhau họ luôn trong Minneapolis tôi trả tờ thì cho nên chỉ có tên là trả thế cho họ chỉ sinh họ luôn trong Minneapolis tôi thả cho hai tiền luôn trong Minneapolis cho cái ba chùa nhiệt chỉ có tên là trà làm việc sinh nhau luôn trong Minneapolis cho cái nó cá hậu phù cho cái nhau nhà sinh ở cái làn lụa nhau luôn trong Minneapolis nó rong đi trả lời ta xin cho lúc lý bé sĩ thả số cho nó bé thả cho ít khó là ít khó topic cho lúc sĩ họ bé tôi số cho nó thì lúc nào khó topic là lúc họ phía bé sĩ thả lúc nào giờ hay cho employment recruitment là do cái xã tàu tiến hành tụ họ lựa chọn luôn trong Minneapolis nhau cho họ bé lu conference là giờ lu công trình sĩ thải cho xong ít xong từ mỗi ít rồi nhau luôn trong Minneapolis who are community connections conference và xong nó bây mua cho lý tu nóวันที่เก่าเลยตีเก่าชอบอะไรก็เป็นเนี่ยเขาluôn trong Minneapolisลูกเขาเชิญลูกเชิญว่าเขาหรือเขาหรือที่ชิตาหัว Minneapolis Convention Center กูอยากอีตุนแต่ป้าเปิดว่า plan อะไรอย่างเดียวบ้าจงลูกcông trình nó กูอยากจออีตุพุ่งยืดตัวจอเราหรืออะไรเดียวเคลียร์ใจตอนเทียจอคือที่นั่งจะนั่งชั้นดาวใช่ตัวที่จะยอดsao họ luôn trong Minneapolisที่ชั้นดาวที่ที่ให้ตัวยัง high school หมดจะว่าตัวเรียนต่างยัง college เลยจะ professional ให้จะตัวปูในรู้จอตัวป้าตัวเป๊ะเขียนจะเขาหรือเลยจะ volunteer เพื่อนเราในเจ้าเหนียวจีนะไอ้กูตัวต้องแต่ดูว่าจะเจ้าอีอ้อ
pe osha oyi besun cho I o pe osha oyi besun nu no kutu special guest la yatia to khochu sang to talun trong Minneapolis how human resource store ni dum be wo Dorothy ya itu pun yu wo holi wo Kenya talun trong Minneapolis and Dorothy yo to tha cho ha tiam ke chia thia sa tao cho nên tum wo holi nhau lun trong Minneapolis no ni mua rong ja thia kho rong ne kho pa ne kho mo pen sự yo khi tao za ke tao le yo tan de nhau talun trong Minneapolis za ke wo holi nhau ho rong ja ne jao ne wo chi ne cho tao nó biết sự thật đua số cho nó họ luôn trong Minneapolis họ program là nè chú trọng là rồi thiếu mới đây cho là họ lần trong cho bên nông sự thật trong họ làm một lần giờ trong đến gì 我照着 Dorothy ที่是大连的城我照着读末年我米亚我多的时候就呢都把财路是错了时候我luôn trong Minneapolis 呢啥到呢在给把都我好的财路的时候就呢了你多的是我照着读末年我米天我照着 Dorothy Thank you. Welcome to Dorothy from the city of Minneapolis, Human Resources, and also our very own sister Naomi Yang for being here with us on air on Lung Radio WIXK. Dorothy, can you please help us understand what a recruiter does for the city of Minneapolis? Dorothy, talk up here a bit. In Minneapolis, na itu neng umun chia jo. Let me be sang to mo holi to lung trong Minneapolis no ni cha lo holi yarachi. Well, first, I want to say good afternoon, and I'm so happy to be here. Thank you for having me here today. As the human resources recruiter, I am the only one right now in Minneapolis. I reach out to the community to share current job opportunities and also the benefits for working for Minneapolis. I also am responsible for kind of connecting hiring managers to human resources, also building relationships between human resources and our hiring managers within the city of Minneapolis and our city partners, connecting with the community engagement, going out there and sharing the opportunities and also assisting with getting people in, identifying barriers and kind of pushing for diversifying our workforce. 我照天我哋查個啥都冇係啲啊，用些插樓個度叫個多講個天啊，天用些啲啊，有用大少咗呢時候做零就度天只但係呢天個係跟住個呢包電腦個有一度有落攏中。กูอยู่ช่วยย่อมว่ากูอีเล่งซื้อยาล้วนจมแนบแต่เนาะกูเราโมเชยเกณฑ์เทียเกป้าอยู่จจะเกณฑ์เทียเทียละกาจนถ้าจเทียเกณฑ์ส่วนถ้าจะละไม่ไปสิ่งส่วนเล่งส่วนตูที่อยากจะนอเทียกูรู้ว่าเขาหรือยาเราขนอยย่อตีต่อจะละไม่ไปสิ่งเทียเคเราเลยให้เทียปุ่มเขาหรือยาไปล้วนจงแล้วชีให้เทียจะเขาหรือนอนหนึ่งมั่วเจนชีทัชชีแล้วจะเกณฑ์ป้าอยู่แล้วย่าเทียย่อว่าเขาหรือจะเลยเนาะจะเขาหรือนอนหนึ่งมั่วแต่ละชีจงจะเลยว่าที่อยากนอเทียchỉ tại đến thế cô có mua cái tiền chuẩn cho là cho nên ủa chứ cho họ lừa nó thế giờ ai có mua cái chỉ cho rong cái cổng tiền cho là mấy bên sừng lô cho là lùa lô thì giờ rồi nói có mua cái chỉ cho quý như rong cho họ nó thế cho cái uổng tàu quý như cho con hậu lô lấy tiền cho nên nhau luôn trong mình đẹp nó thiên cho dây ro này giờ cho nó chơi họ cũng cho là muốn chơi cái ba thiên chỉ tại đến nhớron đầu giờ thì mua cái chuột chuột chi, ở giờ thì mua cái chuột chuột, sau đó cái tiền là cái cả lô lấy giờ thì chỉ bao ra chi nào là cũng giờ ít tuổi giờ chỉ luôn là khăn nói thì ở sao? Dorothy, I'm really happy to have you on this show, and because there's a lot of people out there looking for works and jobs, especially good paying jobs, livable jobs. What are some of the specific jobs that the city is hired for right now in the city of Minneapolis? 我照到Dorothy有较多工作上嘛，都是他做给我好留意的，将领导都正三天好留就好留个体重天，有天到看要到这里留些啥，我哩就好留，但是呢，要好弄中 Minneapolis 我打到去天呢要好留好了去。Well, Michael, the city hires a variety of jobs in just different departments. We post jobs weekly, so that could change every week. Like right now, we have over 20 positions that are open, from our 911 call takers to the director of diversity and inclusion. We do have some jobs that are continuously posted.
I highlighted our 911 call taker that has a hiring sign on for it's I think $1,000 for a hiring incentive, and we keep that open continuously, and we're constantly taking applications for that, along with our community service officer, kind of working with our Minneapolis Police Department, working in a more community service position. That is those two positions are always posted and kind of continuous without closing. However, I would check our website frequently because a job could be posted, a job that's not posted today could be posted tomorrow. Polina thia Michael có luôn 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 được có thia hay sao bé lu không cả lấy thì nhớ họ luôn trong lẹp lino chứ khoan tí mà bé thì ý sao họ được chia lên nó nhỏ chê tại vì nó kia xứ mà ý muốn đâu cha lên được uốn nền của cho họ lử là vì chỉ lấy hai tiếng cho họ lử tết sợ tung được thì thốn nền của tua khỏi cho ý tua này nhỏ cho họ lử nó là một cho họ lử giờ từ một chữ lấy giờ từ thơ lo là một rồi chữ cho cái thì lỡ hãy nền là tới giờ rồi nó nói nhỏ thì còn nó cúi giờ cho họ lử biết khí tiếcส่วนสีเทียจะเขาหรือว่าปิ้งจีเกอรี่ว่าปิ้งจินใส่จันหนึ่งว่าตัวจิ๋วว่าเขาหรือนะอย่าเจียกุยตื้อตาให้ตาเหลือที่แรกแต่ก็ให้ดูยี่จะเขาหรือว่าเตสตงช่วยอีถอนในงูตัวนะอย่าแล้วก็มั่วไอเดียเนี่ยตัวเราไอตัวหนึ่งปั้นเทียอะไรเสียตัวโอจะเขาหรือนอเทียอย่าอีพาจนล้าเนี่ยตัวเทียอย่าเดียแล้วตัวจิ๋วเปแล้วตาว่าเขาหรือเราเขาเนาะเราแล้วอย่าเดียตัวหนึ่งเนาะแล้วอย่าอีตัวtôi chính sự rõ nó họ lúc dây rõ thì rồi nó này giờ chị sao họ lừa nó là cú đừng tiệt họ lừa chuẩn cho luôn trong Minneapolis là họ tôi chính sự lúc họ bỏ lo thế giờ chị sao họ lừa nó mày bên chỉ mua cờ đi nó giờ để chị hay cho nó không nói chị cú yên thọ chờ nên sau đó cho tôi là một sai biết website thế giờ thì nó là cú tí thế ta kia là cái số cú giờ lòng bảo thế giờ tí họ chia là cú mua thế này giờ. Dorothy, as an employee of the city of Minneapolis for quite some time now, 8 moving 9 year, I enjoy and I love the benefits that comes with working for the city of Minneapolis. Help our listener on air understand some of the specific benefits of working for the city of Minneapolis. Dorothy, cú yi qua hậu lực luôn trong Minneapolis, trong một trong tờ này dùng một chỗ trong cú giàu shit thì cú trong shit cho một cái benefit là cái ban nhau họ luôn trong Minneapolis mà cho cú tàu mua có thả xe cho lý có thả đâu biết cho họ có thả đâu biết cho nên chỉ cái tiền trả tát toàn nhau số của chúng luôn là thì cho họ lý nhau luôn trong Minneapolis là cho benefit là cho trong ba trâu lợi do đã chỉ nữa. Thank you for asking that, Michael. The first thing that I want to highlight, we always talk about employee benefits, but the first thing I wanted to kind of speak to was the workplace culture, which has been a benefit for me so far. I've only been with the city for a month, and I'm going to kind of speak to the culture within my specific department. My onboarding process has been very, very like extremely supportive and organized. It's almost as if like I'm a part of a family. The benefit of working with, supportive leaders in a supportive environment, it makes me want, kind of boost my morality. It makes me want to work for the city. And it also, it makes me proud of, being an HR recruiter. And when I show up for work every single day, I'm always fired up. I'm ready to work. I know my leaders support me, and just having a supportive work environment, it could really make or break someone's career. That's the first benefit that I wanted to point out. A lot of people don't really know what it's like to work for the government, and me, myself, especially a person of color, they may not know what it may be like for some of us. But so far in my first month, everything's been really great, and I feel like I have my own little HR family. Some other benefits that I want to highlight are, of course, our benefits, and we have competitive salaries. I do know that we pay some of our positions are some of the best paid like in the nation, some of them within our region. So we do have really competitive salaries that are paid. Also, we receive increases, and we have packages, vacation, holidays, sick leave. We have 12 days of paid parental leave. We have 12 vacation days. Also, the city contributes to our HRA or VIBA spending account. These are for employees who are enrolled in our city's medical plan. You use this to kind of flex or pay for some of your healthcare expenses. Those can get kind of
those can get kind of expensive. Also, our retention, our pension. All city employees, we earn a pension, and our I think it's 7% is invested, and the city matches us per percentage. Also, some other benefits are that, you know, we have life insurance, employee, our EAP. We also have employee resource groups. Those are really big. We have multiple resource groups that are supportive. Also, lots of learning and development opportunities. I think there's a list for you to check out some of the full benefits, but my medical and my health insurance and my pension are like one of the #1 things as to why I kind of came to the city and stayed with the government. I haven't found any other place in the private sector that has had like a competitive price for those things. So those are just some of the kind of an overview of some of the highlights of some of the benefits that we offer. But I would say that they are more than generous. Lina thia trong shia thia wa chao ka mai ka sa nong na lu na thia hai sa na jian ji de sa na wa za ho lu na na ya mon da ya thia ku yo tha sa na wa tia ku nyo ko to wa ho lu ho lu trong nap de na to i li se de shi ku ya tha sa na ku za ke sa thiên da ku du king này ku to wa ho lu to i li na ni rong ja ja ku thia ku sa hai tia nhớ ron da ku za ho lu na ku po to hai tia ni ku ho lu ra na ku mua ý chế năng li là chỉ đi thật của là mua họ lựa họ luôn luôn còn cả nó cũng bỏ tới tiền lấy nhá tuần này là cũng mua cái sơ xét để sẽ đang chịu được cụ thia rồi chẳng nên ua của họ lựa họ thia này giờ gì lúc không cả nó rồi chẳng thôi chẳng nên ua của là mua sẽ chơi quá sao nó chơi bây giờ ý chế năng chỉ sơ xét ba thia rồi chỉ cũng sẽ ua thì rồi nó thia gì còn nói nhá ý khó dùng sắp rồi đó cũng được của tụi khen của bỏ tới tiền sao họ lựa thiaเขาเช่าเขาหรือน้ำมั่วจะเกี่ยใช้เตาอีแรงเทียโจเตียปอจะเกี่ยจวนจะเหลือหายนิ่งว่าเขาหรือจะเหลือหายนิ่งย่อไอ้คอว่าจึงยังแห่งจะกูลิเทียจะกูปอเตียคอน้อแล้วกูย่อยๆคอรงจะเขาหรือว่ากูตอนละมือตัวอีหลีนาเลยเทียส่วนที่ที่กูอยากถามจะไรเตียจะเขาหรืออยากที่เขาหรือเป็นน้องจมเนี่ยเปล่าน้ำมันเตาอยากเกี่ยว่ารงให้จะหนอว่าเจียนชินจะหนอว่าได้หนูดอเราเป็นน้องจมเนาะเทียอยากขณะนั้นกูก็ละโมให้เตียจะเกี่ยเตียจะเกี่ยว่าย่อให้เตียมั่วสาจะไรเตียจะเขาหรือเนาะนึกกูมั่วเตาอยากจะละมือหยุดชัวเทียให้จะหนอเนาะแล้วกูมั่วสมองจะอยู่ให้จะเตียไปคิดโลจะเชื่อมั่วชีโลแล้วย่อเตียถอยมั่วมึงเก่งโลแล้วมั่วย่อก่อนนู้จะก็จะละมือชอโลแล้วย่อเตียแล้วกูมั่วขอเตียวิบากเทียว่าแล้วเตียละมือเทเนาะว่าให้จะเนาะว่าการมั่วเก่งเลยเตียเกี่ยใช้เกี่ยวกับตัวเก่งโลแล้วย่อเตียจะเนี่ยว่าแล้วป้าเทว่าเตียพาราเทียเตียเรนอโลแล้วก็มั่วเตียคือข้อม้อได้แต่มือข้อม้อโลเตียเรนอเทียไหนย่อเจแล้วมั่วจะเกี่ยป้าอยู่เราขนาดเทียเลยมั่วจะเจนชีนะโจก็เรามั่วโจเตียถอก็เตียอยู่เรามั่วชอโลแล้วหัวเตียพาราเนาะแล้วปุ๊กก็จะเนี่ยเราเรียนแต่ว่า100%的เทียรู้ตัวท่านายเดียเที่ยวไปหันทัศน์เที่ยเนี่ยเขาไปลอนดอนนะที่เขาเขาเรียนจะไปเลยแล้วก็เดียปุ๊กก็จอย100%เที่ยนะนะอย่างที่เขาเขาเรียนเดแล้วก็สัจจเนี่ยดาวบริจาคนั่นหรอใช่ก็จอนะดูเปอร์เซ็นต์เลยจานเจเลยยังแมชก็เลยเดียวสีจะเนี่ยจอก็จะเนี่ยpension 的เที่ยนะนะอย่างเจชิมพอจอนะนะอย่างส่วนสีเทียแล้วก็มาปั้นเข็มไผ่เจ้าก็เทียก็เยอะตัวหนึ่งอ่ะแล้วหมูเขาหรือเขาไปรุ่นเจ้าหน้าเลยเทียยี่เราขนาดเทียแล้วก็มันเตาใหญ่กี่ป้าจั่วแล้วมั่วอีป้าอีจะกี่ป้าจั่วจอยจะหนึ่งว่าเขาหรือเธอว่าเธอได้ใช้เรื่องจือชาลาชิตาจนเนเทียเขาในเมื่อกินฟาเชียแล้วก็ที่เมื่อไรจีนี่ว่าเราเน่แล้วก็มั่วเตาใหญ่จะหนึ่งว่าเขาหรือเขาไปรุ่นเจ้าหน้ามือเกิดจะเกิดเชแล้วมือเจ้าจะในโลแล้วยี่ที่มือเกิดจะเกชิจัวชิชอบพูดเยอะเทียเกจัวจะเกกันได้กันเตอที่อยากรู้เนาะแล้วก็มั่วจะเกเอาเตียนเยังเนี่ยไอ้จงแห่งเทียเจยอดเตียมั่วขนาดจะนำมือลู่โจท่องเปล่าลุ่นเดียเต้เนาะแล้วก็ว่าเตอจงแห่งแล้วยอดเตียลู่เราหอบไปจะรอเนี่ยหอบไปจนจงเนาะแล้วก็พอตอนเดียไปลุ่นจงเนาะก็เทตัวเนี่ยจงแห่งเลยเทียนะนะย่อเจ้าขนาดก็ย่อเทียที่ชิเขาจริงๆชอบเลยแต่กูตัวแค่เนี่ยเกว่าเราจะหลุดเนาะหนึ่งมั่วแมรโคเทียlấy cho thì cái nặc cái là thể nha cho thì
cái nó cá hậu hú lô thia còn nó quý kho thì đời lu cái nó cái hậu hú đời lu简单 chút thế giờ rồi nóจะcòn nó có chuyện chuyện cho bé ai cứ bỏ tôi thì còn nó thì có rong chấp lại. Dorothy, what are some of the things that people who wanted to apply to work for the city of Minneapolis that they may not know about the city's hiring process? This is a process that a lot of people don't understand or may not know about it. Hay trong the trong Minneapolis cho kế là một sai cho nên nó của họ trong trong Minneapolis này cho chính trình trong nhà để có thả cho bây giờ này chỉ có tiền trả và giờ để từ họ xã trong bề mu chỉ chân họ lựa nhau trong Minneapolis ấy là yêu chủ bao là giờ cho ở chủ bao ấy là yêu chi giờ để là cho bề tôi mu chỉ chân họ lựa nhau trong Minneapolis là giờ tôi mu họ lựa nhau trong Minneapolis. Well, Michael, a lot of people do not know that all of our applications are reviewed eyes on by an HR staff. A lot of people think that once they submit an application that a computer reviews it, but each application that comes in, and we get hundreds of applications, they're reviewed by an HR staff member. So I want to encourage applicants to be as thorough as possible when they're answering those questions on their application. Also, another thing that isn't that a lot of people don't know is how long our hiring process could be. And that could be kind of discouraging. Our current hiring process right now takes 1 to 2 months on average. And this is just average. It could be longer. It depends on the position. It depends on some of the qualifications. Some things take additional background checks, or it may just take a longer process to hire. This is much longer than other employers or other in the private sector. However, our HR department, we work diligently to kind of communicate with applicants every step of the way. So you should be able to hear where your application is at each step of the way. So those are two things that I wanted to point out. A lot of people don't know that it's actually someone that does review every single application that comes into the city. Olina nó thia cú sa hai tia achne khana nó có ya kho chuyện chuyện thia hai chân nó kho nó sa lên tao chân là mấy biết xử lý chỉ bao tia thọ lựa chọn pe cho thế họ lựa nó ai bị mua ít nên u họ lựa nhớ rồi tụi nó u bị sai thật chua thật chia đại u tao tao tia là tôi sắp họ lựa thia na vậy cú sa kêu nè có cho là mấy biết sinh sa đâu bao tia nhưng mà ít tu u trong sai yên tĩnh thao yên tĩnh rủ rủ thia ai cú sa cho là mấy biết sinh nè với mình tua chọn pe cho họ lựa đời thia vì ai tia khana nó cứ yêu yêu kho tia thổ lỡ mua chẳng cái luôn nung đỡ đi xí lúc sợ cho nhưng là một tế cho chuồng cái hoặc là mua như là hậu tia ấy còn nói cứ yêu kho chỉnh chỉnh chuồng tí tia biết lúc sợ và yêu xí sợ để bỏ đi cha biết thế này mà lấy tế to tia cho nên này tao họ lựa là chỉ tao họ lựa mà thế rồi sao lại tao yêu bông như này ít lúc liền một đó lúc liền đấy mua là hay là một cho nó biết cái theo họ lựa là nó ní cũng để cha đồ đi lu chào họ lựa thiết thì mà như vậy thì biết rồi nhớ là cho họ lựa nữa hoặc là sắp hà lộ vì chỉ hay thì rồi bây giờ tôi là một chào với cho nên để cánh cử bây giờ rồi nó lộ là giờ thì thì nhớ là cho họ lựa sẽ là tốn cả nên sẽ cái quần bao lộ này thì rồi trả lại chọn tới cứ cho xét thành của biết cho nó một sai hiệu thiết gì nếu cứ xí lúc hơn để đùa lì lỡ lu chờ thiết giờ thì mà nhớ căn chỗ hay thì giờ thì người vô lúc hơn để bỏ đi trả nó là pin mua ra cái pin bao thì yêu chỉ tôi thì tao tính hình của tôi chuẩn bị cho họ lựa nói pin thì tao lỡ tạo là một lì thiết cho thua câu chủ ở bên mù rồi giờ tận đây là giờ thì thổi lỡ tròn về cho họ lựa đó lời pin rồi thì tao lỡ chờ sợ cho những thiết này nó giờ. Dorothy, what are some of your tips for someone who's interested in applying to one of the position that you talked about or to any position in the city of Minneapolis? Dorothy, oli có bộ mua lu bắt share là ya khía bút cho nên chỉ có tên là trả là cho nên quần họ xã trong bê mù sang họ lựa làm chi họ lựa nhất trong lúc trong Minneapolis cho lý cho họ lựa ta có thả thiên lựa cho họ lựa nhất lúc trong Minneapolis. So as I stated before, Michael, we get tons of applications, hundreds of applications sometimes. So reading that job description carefully and reviewing those minimum qualifications to make sure that you actually meet them. And if you have any questions on meeting them, contacting someone, the contact number on the job
on the job posting, just to make sure. That won't hurt at all. It's not going to disqualify you from applying or make you look anyway if you're kind of reach out just to ask. Or if you're unsure, sometimes taking your resume and comparing it to the minimum qualifications just to make sure you apply for the job, so you won't have to wait until you get the interview to demonstrate that. Also, it's to take whatever experience you have and try your best to relate it to the job. I say that all experience is good experience. So really listing in that job application all of your experience that could be relatable or may not be relatable. You never know. I just always, a tip for anyone is just to always get out all the information, just because you never know what could be considered applicable and what could not. I do recommend keeping your resume updated, but in the city's process, the biggest piece is filling out your job application thoroughly. So really, really paying attention to detail and adding all of your experience, whether it be your education requirement, even if you have experience that isn't necessarily in this country, all experience is good experience in my book. So we try to take our best to kind of like to make whatever experience you have as relatable as possible. So really thoroughly reading that job description, understanding the minimum qualifications, also knowledge of the substitutions. We always have a substitution requirement. I'm going to give myself for an example. The minimum requirement for the job that I am in is a bachelor's degree, and I don't have that. So I was able to take my years of experience in human resources to kind of substitute those things. So you just never know when you can take that experience and when it can count. It can count towards you being able to being considered for the job. So really, really putting those things in your application. I really, really want to stress that. Oli nó thia Michael của tôi tao hay đồ là thia hay thia inu nó bé tao bùa đại và tao tự của là sắp họ lựa hiện sử dụng chứ có chương trình chấp lời chứ hay cho nó khó nói hay cho nó lúc chữ gì của mua đồ này chứ cho khán trọng hay tiền này chủ tôi sai tao họ lựa là tí nó ôi thì giờ chắc hơn cầu và này chắc kiến chế là hiện nay kinh lý trả này nhỏ này giờ chủ tôi thì mua thiên là này chắc cái bình sự là này thiên ấy mua trở lại là khó và tao họ lựa là tí chứ nhớ nó hậu thiên là nó thì còn nó cũng cho khó chỉnh kiến thiên nên mua nó chỉ là nó thâu ở trên đây nhớ nó tao họ lựa là tiền là mua từ tao nhớ rồi thâu ở trên đây ý mình hồ tuần nó là thả thiên nhớ rồi nên mua nó chỉ là lấy chỉ số hay thì chỉ này số chỉ là chỉ đâu này thiên này nó giờส่วนที่เที่ยจะขั้นจงเตียนี่จะเขาหรือว่านี่จะเก๋ว่าเขาหรือว่านี่ว่าอยากท่านเราเนี่ยนี่จะคอนเมเขาเล่าเรายิ่งมีโชว์ก็ท่าเราเขาเที่ยนี่แต่ตั้งแต่วันนี้สภาพเขาหรือแต่เราอยากขั้นจงโชว์จะช่วงอยากจะเขาเนี่ยอยากจะเจอเนี่ยเราเขาเที่ยชิลุชาเหยจะยังเราเมื่อใช้ในตั้งแต่เที่ยเมื่อให้เราจะหนอกว่าเที่ยปีสิให้เที่ยกูจะเขาหรือกูมั่วนะอยากจะเขาหรือว่าอยากจะเขาหรือว่าเรามุนเที่ยปั้นเองเราไม่ไปสิ่งเที่ยลาเจกแล้วlà mù sắp họ lựa tới giờ rồi nào nãy giờ vậy sao họ lựa nó mà lại tốn cài các cỡ tía đầy báo chồng giờ tía đầy tới bachelor nãy giờ tới sĩ cú chim mua thầu cú chim mua nó lỡ này chỉ là cú nạp thử cho chồng của làm mua sao họ lựa tới thía cái tới thì cú chim mua đèn tới cỡ tiền tới nó là cú xua lúc sau cú giá ta lọ cú sao họ lựa tới thía giờ khán chồng là mua sai thôi giờ cho họ lựa tới là tí thía cho chồng thầu này xa này đèn tới sắp ha cho xã hội lên đó nó nên mình xí lúc xã là một tí cho chuồng cái thiên này ạ. Thank you. So far, we're halfway, so we're going to take a small, brief break with a traditional Hmong song, and we'll be right back. So don't go anywhere. Both Naomi and Dorothy. Nếu chỉ có tên anh chào bên một short li, ở bên vì là team nông ý ra, ya sure ta bên mà đã có lòng sĩ thản đùa, số cái chuyện là sao được mà một tiêu chuẩn đó đùa thì thản gì, hay cho cái我后来要弄成 Minneapolis。trên gió gió lu chê mong nhau sâu rồng lu chê so xiông bom lòng nhau hà rồng bỏ giờ lâu lâu râu chân đời tu chu mía sơ wa trái thâu chi tao ca nô
Sa cho ma cha yo rong shi ho lo. Giờ yo tông đau yo nhỏ cho nhìn. Bê yo xin lần điện đầu xí lo xuống điện. Sa cho ma ô trông. Yo tiêm hoa ý. Yo tiêm cụ tao. Cụ sa trọc đá bò. Lúc chơi bò lông đồng. Yo tiêm hoa ý. Yo tiêm cụ tao. Sa trọc đá bò. Lúc chơi bò lông cây. Trình do cho tông lông sông lông đồng rèn. Yo cho tông cho bro trên danh danh. Chỉ mua phải pha trên muôn nam papa. Cả đời chia sự chỉ mua để cụ đa. Hầu lo na cha rong trong rô lô. Bê bư hít ra trong công tơ ra buồn. Họ chung khó cho bà bù lũ chế. Xa cho mà nhớ anh thăm chân. Yo tiêm hoa ý. Yo tiêm cụ tao. Sa trọc đá bò. Lúc chơi bom lông đồng. Tiêm hoa ý. Yo tiêm cụ tao. Sa trọc đá bò. Lúc chơi bom lông gầy. Y rôn xí. nhớ rong sao cho nên chỉ cái tên trà đã có lần chỉ này đùa bên nhau chỉ thảo bên lò lùn chỉ rồi in trang để lúc sau tung chuột nó bên chỉ thảo nó rồi Dorothy nhớ đó lúc trong Minneapolis Human Resource Digital lên từ muôn Naomi lọt sai lùn bên số hợp chuột nào Dorothy, we talked about jobs, we talked about recruitment in the city of Minneapolis. Are there opportunities for bilingual candidates, people who speak 2 or 3 languages, Hmong individuals who speak Hmong, can speak Lao, or can speak English and Hmong? What are the opportunity for these candidates? Hay cho cái của họ lúc trong Minneapolis thì cho họ lúc tất khi lúc trong Minneapolis nó, vì bọn mua cho họ lúc khi cho cái tin anh sao, còn tại lúc Hmong, nếu hay cho xong tại Hmong tại lúc Hmong, thì lúc ở Mỹ cả thì xong tại Mỹ cả thì cho họ lúc nó bọn mua nhau lúc trong Minneapolis xong rồi. Well, Michael, many of our job postings, they include a desirable qualification that we would like someone who is bilingual or, have that ability or have that cultural competency. It's not a specific requirement for our jobs. However, it is something that is something that's desirable, something we will want. I want to try to promote more bilingual applicants to come in. I'll give a brief little story. I just had an applicant come in who did not speak English at all. And it was kind of a barrier for him to be able to submit an application. We were able to pull in one of our HR representatives who was bilingual, and that's not necessarily one of her job qualifications. However, she was able to help walk him through an application process, which came in handy. So it's not at the time, it's not something that you have to be. However, it is something that's strongly desired. Olino thì Michael hay thế nào cái luôn nó có ôi thì bên sát tàu ít nên nguồn được bao ở bên họ luôn được thìแต่ชิมานี้chỉ thì有主mua lấy有主包แต่ชิมาcũng chia sẻ hay tiền đây đâu cũng sát thâu cho làm mấy cáiสิ่งlớn và được bao ở bên họ luôn được thôi chúng bây giờ và họ luôn đó bên luôn trong đó thì cũng ya thà thế nào và thì ya ta lo được giờ mấy cái nên họ luôn nhớ là bên đó không cả và thì nếu họ lừa họ biết HR nó thìแต่ชีmấy tôi nênจะlàm mấy cáiสิ่งlấy thì tôi nên để tôi chúng về nhớเราต่อไปเราkhông cả thì
tụi nên nó mà ní chỉ bảo luôn anh kỹ kia liền để chỉ mà cú chỉ bảo cái thì yo kia đâu nữa lý trà lấy thì yo xí yo đó này thì tao lý trà bây giờ cú chỉ bảo hành cho luôn thế chứ chỉ bảo cái thì yo kia này chịu về lý trà cho tao họ luôn nó để chỉ mà nhỏ biết không cần đấy nếu cứ mấy tụi nên bảo nữa họ luôn đấy thế giờ thì thầu lúc sau đấy nếu tôi sắp phát ra họ luôn đấy chỉ những chị thì nếu chủ mua lấy thì yo chủ bảo là họ lú để chỉ mà cú mua sản phẩm thế này cú bảo là họ lú thế cú做到要到路当着都那那天诶，天呢应该头应该还是那个这个准备着这后轮那天就看到那，กูอยากขอร้องที่จะเข้าให้ด้วยเดียเจ้าหลุนดอนนี่จะต้องการเดียก็อยากจะต้องป้อหล่อหลุเทียแต่สิกูอยากให้ขอร้องที่แต่ก็ป้อหล่อหลุเทียอย่าง Thank you for that, Dorothy. How is the city reaching out to communities to diversify its workforce? You talked about earlier about one of the things that you do is helping to promote that diversity in the city's workforce. 还在弄从 Minneapolis 做后路我做让没被省市塔西做路铁个我叫能多后路要弄从 Minneapolis 到你和莫要能早就做还能多后路就弄从 Minneapolis 那容易早后路那容易呀。Okay, Michael, first I wanted to highlight our Step Up in Urban Scholars. That's a way for us to engage our youth. They can come to the city and work through like a summer program or an internship and kind of get the lay of the land of working for the city. I came from a city Step Up type of program. Actually, I started, that was, over 12 years ago, and I couldn't go to college directly after high school. That's a lot of people's stories. And I started in one of the city internship programs in human resources, and it kind of carved my career path. So I feel like that's a way to, for us to diversify our workforce and also kind of set the tone for someone who may be thinking about a future in the city and not know where to begin, kind of engaging those young people. Also, we work with our, I've just now started a relationship with our neighborhood community relations department, trying to attend events. And it's about getting the word out there and reaching those audiences. I don't believe in just regularly just posting on our job site because people may not know what we're hiring, who we're hiring for, and also getting the word out there. I'm a person of color, so I want to be, a working ambassador of diversifying our workforce. Also, I'll be at the Community Connections Conference on June 10th at the Minneapolis Convention Center. Those doors open at 8 a.m. You can stop by there. So that ties into the community engagement. I have been signing up. The city of Minneapolis, we've been signing up for as many community events we can as possible, not just your traditional job fairs, but actually family-oriented community events to get our face out there and build that relationship. We also will be presenting at 10:30 at the Community Connections Conference at one of our classrooms, so you can kind of, get an overview of our hiring process, get a little bit more information about the jobs out there, applying for our jobs, and some of the opportunities that we have, and also make the connections. Myself and one of my colleagues will have business cards where you'll be able to put names to faces and actually connect with someone. Lina thia hay sẽ còn nói biết luôn trong này thì bé lu còn bé luเขาจะอู้เขาหรือนะbé mua nó dạy cái bàiอยู่thia xử lý mua họ thì step up thiaเขา step up program nó lấy thì cái bàiอยู่nó giờ chắc cả rồiจะต้องใช้ลัวนะอย่าเอาเลยทุกโมเขาหรือchoต่อเขาbé lu họ bé lu trong nó thôi thầu lu chạy lu shop bé cũng mua internship rồi cho nên muaเลยtất cả cần đó tôi là mua họหรือthiaเขาnói cái gì cho họ kể rồi giờ chỉ tôi của ý hay cho họ kể cho là một bóng thật giờ cho họ lựa cái ô họ lựa giá họ luôn trong nó rồi này trả thêm mất bị gì thì có trong nhà tăng hàng để của tôi khen thầu của mua cái chuẩn cho trâu là cái bài chuẩn nó thì có trong giá tăng là của họ chỉ tao một cần tới chia thì chỉ còn là cứ giờ phèn đầu chỉ cứ giờ là ra đá đang xé giờ thì chỉ cứ mua ra chứ nhưng rồi là một cũng cho là cái bài chuẩn nó thì mua internship thì thầu của mua cái bài chuẩn cho cái nó chỉ nó cứ là một bát của kia ra kia tận đây nó nói này bị xua thì của sao họ lựa ra chỉ thì chứ nó còn nó cứ vậy khó thìส่วนสีเทียบพี่มันเราอยากจะเกี่ยวที่cho là hãy nâng
ở trong cái giờ tới cho là một cũng cho bé luôn trong nó lao cả ok thì rồi nó thì chuẩn cho tuân sai lúa thì bé cũng muốn cái công tiền cho nó lúc cho neighborhood housing thì bé muốn cái địa kia cho thì cái họ lựa lô thì rồi nó thì là giờ thì mù trên trên lan chế cả rồi bé cũng bảo thì chỉ thì nó cũng chừng tận tên nó lúc trong linh vấn đề cộng đó là cú cứ giờ mù tỏ thì chỉ hay thì này sau đó tôi cùng bé nhau đâu tỏ thì muốn tao giờ thì bé cũng mua cái công tiền cho luôn trong là giờ lúc cho nó thì bị tỷ lệ tiền tàu bé công tiền cho tiền thầu chỉ cho nên lẩu hết sức là cho nên lùa tới mà chế nên số lên sát tụ tiền thầu lúc cho nó mà cũng xong nó chỉ cho chế nên tôi cũng chỉ bây giờ chỉ sẽ thì bây giờ mù nhau rồi đỡ thì bây thì giờ lưng gì mù giờ từ thì đầu thơ lo nhớ rồi đỡ thiên đỡ bây lúc còn học kia giờ thà sao chỉ thiết thành tên là cái quay chữ bê rồi giờ thì sẽ là cả đỡ thiên này giờ thì thế giờ trong này nó bây mua cái chuẩn cho lưng gì cho lo cho xóa lúc còn học là mua tận đây là thế rồi xem. Dorothy, what kind of things can people who will be attending the conference, what can they expect to hear from you or learn from your presentation at the Community Connections Conference coming up on June 10th? Hai cho nên我有多的lúc Community Connections Conference đó lúc trong liu地cầu nó là Convention Center đó, nhưng bây giờ有多mỗi cái presentation là mỗi chỉ thả cho cái recruitment là hoặc là nhau trong Minneapolis cho我们有多个到天有多哪个别的要得去。 Thank you, Michael. So we will be we'll be talking about best practices and tips on how to present your best self when applying for the city. We'll kind of go over our application process, take a look at some of our job descriptions and some of our jobs that we have open right now. Also, we'll be going over how to present your best self during an interview process, giving just different tips and tricks on, you know, how to just rock out on your interview. Also, we'll be talking about our NeoGov, which is our applicant tracking system that we use, which is powered by government jobs. We use that to submit all of our applications, and that could be kind of, it's not really, you know, it could, our application process can be kind of tedious, and we want to kind of go over how to use that system, how to submit your application, what information is needed, what's not needed. We're also going to have a Q&A for people that come in and have any questions on our hiring process. So it's going to kind of be a high level kind of overview of the entire hiring process from start to finish, meaning we post a job all the way down to a job being offered. So we're kind of going to go over all the process and all the details in between that. 我听到天还在那路工厂路上领的问题讲的，我bây giờ mua的，nhớ đâu nó bây giờ là mua thua thiên hiện đầu giả thiên, bây giờ thả cho nóจะ接成，我bây mua的天bây giờ thả cho thì nó thầu bây tí cho họ luyện tới rồi, bây giờ rồi nó là một trò thì bây sĩ lúc thì chúa lúc thì nị dạng cao, thiên giờ lúc nị dạng cao nói giờ lúc thầu nị mua này giờ nó tới sắp phát thì ta lại lúc chúa là giờ là mua thì cho phớt cho lại thì này này nó tới được buổi trâu rồi thì lúc sợ chắc nhưng thầu bây mua lúc cũng sang được bây giờ muốn thua tới nó bây giờ chờ lúc sợ chắc nhưng trâu giờ là bây sinh hoạt tuôn nông lù lô có thứ là chỉ bao rồi đây thì có thứ là sắp bao nữa là bây giờ tên này cho là lúc nông nhớ rồi lúc sợ đấy thì bây giờ tên cho là lúc nông cho là cái vấn thì này thua sắp họ lử thì họ lử rồi tới giờ rồi nó thì bây giờ thà cho nàyจะthiết thành của thầu bây tí mỗi kia cho họ lử nó tí lô nó cho đua thầu bây sai từ nên được cho là một cho họ lử đấy bây giờ là một thì chờ là bây giờ là một mua cho họ lừa nó cho lấy thế sẽ là của dạng tua uo này nãy giờ chịเขาnóiกูgiờอีลูกคุ้นชิงว่าไปยังละมุนทัวเตอร์เทียบเทียบจะในจะเทียบชิงเดี๋ยวไปเจ้าเขาเกลไปใส่กันให้ละมุนเจ้าหรือนัง Dorothy, thank you for there's so many important information that you share with us. You talked about different jobs in the city. You talked about your presentation at the Community Connections Conference, the process of hiring, the work culture, and the many opportunities of benefits in working for the city of Minneapolis. Is there anything else that you would like to mention to our audience before I let you go about working for the city of Minneapolis and the awesome benefits that people are getting from working for the city of Minneapolis? But I got to 談到講到嘢，就係就可或者咗後嚟咗
Don't tao ya hậu lửa nhớ trong Minneapolis họ cây mua có họ presentation là lũ cái giờ hai nhớ đó tao lũ community connections conference hai cho họ chân thành là ya tu chân thành với chia theo và địa cho nên của hậu lửa nhớ trong Minneapolis theo cho vàอยู่hậu lửa nhớ trong Minneapolis thìอยู่tao là ba choอยู่trong là cho đi có bắt chuẩn lý ya lũ gì và cái tao thà ấy có họ thiện gì đó bây giờ cái tiếng trái nó sụp hết cho nó hai cho cái hậu lửa nhớ trong Minneapolis. Yes. So the first thing is, if you apply for a job with the city of Minneapolis and you for whatever reason you do not get the job, please do not give up. I want you to, continue to apply for other opportunities that you may qualify for. We do keep your information in the NeoGov applicant tracking system. So once you apply for that first job and you already have most of your information in, it usually saves, so it makes it easier for you to apply to the next position. Also, we have a recruiter now, so I'm a recruiter. So if you do have any interest in another job, say something doesn't work out, I want you to be able to reach out to me or reach out to our HR department directly or some type of HR representative to find a good fit. I'm able to meet with people directly, or if you can't get down to the city hall, I can come to you, or we can schedule a Zoom or a simple phone call if you do need help with some placement and looking at some of the jobs that we have. Also, you can sign up to get an email for a position if you're interested in opens up. For example, our firefighter recruit, a lot of people are waiting for our firefighter job posting to open up, which is going to be next February. You can go to www.minneapolismn.gov/jobs, and you can click on the button that says receive job alerts. Once you click this, you can kind of select which area you'd be interested in and learning on when a job, you'll get flagged and when a job, say you're interested in communications or a job in IT, you can kind of select which areas you'd be interested in working in, and we'll shoot you an email whenever we post a job related to that field. You can also take a look at some of our job descriptions by researching our jobs on our city website as well. Also, don't forget to come down to the Community Connections Conference on June 10th, again at the Minneapolis Convention Center at the basement level. The doors will be open at 8 a.m. I'll be there presenting at 10:30 a.m. We'll be able to meet in person. I hope to see everyone that's tuning in there. Lina thia ya kala ma hai cho nó khana ya kan trong thì tao này sắp ha họ lừa nhớ lòng trong Minneapolis nó ya thì tới thì này chỉ tao cho họ lừa nó là chỉ cho ta cái chia sẻ cô hay rồi này thì do kan trong cái một sai hay thì chỉ này mua là cho họ lừa thia này đặc cá là mù chuẩn bị là ya đặc cá là mù chuẩn bị đó cho họ lừa thia là ya thì là cho họ lừa thia nhớ lòng đợi ya thì mua cho họ lừa thứ chỉ này chỉ bao thia là ya thì anh sa cả bên thia cả tới cho họ lừa cho nên là sau ở đây cũng như trong xe tôi hiện lòng một ba này thia liệu muốn thế cho họ lựa này báo là cái thế này kinh rồi thọ là lợi thia bây tôi xin chỉ nhớ là họ lúc gì họ là tàu là xin chỉ họ dòng số quá chưa là tàu là do thia khu sở thông tới là của thả là tàu thia ấy cũng mà tôi chỉ này là tàu thia cũng như tàu xe ba này tàu giả nó thia chỉ ta lên tới thia mua nhớ rồi nó thia ôi giờ thì này muốn cao một cho họ biết lúc city of Minneapolis .gov/job nào giờ cho nên mua nhớ rồi biết không phải sẽ để này cứ mua sai tàu hay thì mua cho họ lựa thứ tí ấy này nhỉ này chỉ bây giờ email tôi này thì là tôi bây mua cho họ lựa khi bây giờ email tôi này thì tàu dài thì nhở ấy thì bây giờ thì cho họ lựa tôi họ tờ là có thể phải rồi nó thì lúc ở liên tôi trong tận tên nó mà bây mà đi dài đùa này giờ thì là tôi bây mua chuyện bây tròn tờ thì cho họ lựa cho lợi trong lợi thì này giờ thì nó cũng dây kho thì ấy cũng và thiết chia sẻ thì lúc cho liên tôi vẫn thiết cậu nó thôi gì muốn sân gió cho nên sao đời tôi cộng với nó cũng tranh như nó tỏ thì như nó tỏ học các đầu tờ lúc Minneapolis Convention Center thì ấy và thiết chia sẻ thì nó sao đời tôi thì nó tờ thợ cậu một cái giá của ấy tôi hoặc là một thả cho thiết thành tờ cho họ lựa nào cho rồi sai nên tôi họ lựa thì cũng và thiết chia sẻ thì nên sao đời tôi cũng bây giờ tôi chỉ bỏ cho nên tự này. Thank you so much, Dorothy, for taking your time out of your busy schedule, the first month of your job, at an awesome date, and you come on air with us among radio to share this very important information
about working for the city of Minneapolis and the benefits of it. Thank you so much again for your partnership. I look forward to continue working with you and have you come back among radio soon in the near future. Also thank you to Sister Naomi for always being excellent in the work of translating interpretation on Hmong radio. Thank you so much for both of you. Have a beautiful and awesome day. Take care. Enjoy yourself. Thank you. Thank you. Nếu cái tên này cho nhớ số một chỗ nó chỗ này chính thức cũng nhớ cho ta lên nó thiên là cái lưu sĩ thản cho Dorothy nhớ là human resource lúc trong Minneapolis là cho cái thia năng thia recruit là giờ thia sai năng tổ họ trong lúc trong Minneapolis thì là sau lên nó thì是và cũng cho lưu chỗ này cầu nó thì nó cũng ở bên đây lưu nhớ họ lúc trong Minneapolis lưu cha tờ mua trong bây giờ này chỉ có tên này trả nhớ lúc trong Minneapolis cho luôn đó chỉ lo luôn trong Minneapolis là chỉ cho chồng cho nhiệt chỉ cái tên là nhau luôn trong Minneapolis. Ta chỉ tên bà tây ya luôn tên lo luôn cứ rong ba đâu cho cái tên là nhau sang đầu luôn trong Minneapolis là cứ mua thiệt nè này cho nhiều gì giờ thì họ mua cái tên trong Minneapolis là họ chịu lòng này họ nói là này họ mua cái đó là cái đó này thì lúc đầu li yo lo ta xin nó lúc đầu li tỷ cầu là lúcวันที่9ว่าอย่ารู้ Saturday ตอนเต้นะเชียรู้อยู่รอแต่ฉันเชียนั่งเกียอย่ารู้ Saturday ตอนเต้เนี่ยเราต่อรุ่นจง Minneapolis รู้เชิญว่าชิท่าหัว Minneapolis Convention Center ไปยังมั่วชิท่ารู้ Community Connections Conference ว่ากูรู้ Department ละกูรู้เชิญว่าเขาหรือไปยอดจอลงว่าจู่รู้เชิญเราอยากจะรู้กงเชิงชิท่าเนาะกูอยากอีตัวชัดเจนต่อไปป้าไปเราหมู่ plan 八主义天有那么木搞几个末路啊工程师谈要论中面一相对呢就被我一绕师谈到那边比赛这相呢帮着路找里地高这头就等身上我真多被等大树比如我二比上也好绕毛那是里绕毛的比较能蒙不了一拉看面个好的被了我就绕毛的就能都就能美就能East Africa 那么的是呢bên mua cái volunteer là giờ cho và cho nhiệt cho gì là giờ cho nhiệt cho tu cho kỹ nhá high school rồi nhá college rồi họ tua ba bé kia họ lựa họ cái thì bao thì cho họ lựa họ thì kia rồi nhá bây giờ mua làm táo lu và chơi họ lựa là giờ thì và chơi nó chữ kia họ lựa là giờ tua và cho lời cho program cái ba chuột thì chỉ có thể là tua tăng tu cho nên người ởตัวเราเป็นลูกเป็นลูก conference นะใช่ไปมัวจ้องเห็นใช่เนาะไปมัวเลยใช้อีพาตัวเล่นตัวชมเนาะไปซาเดี๋ยวไปจุ่มมัวเลยอีพาตัวเล่นตัวเทียนนะเนี่ยใช่ตัวกงไปลูกกงผสมเนาะอย่าพูดได้สิก็ชิดทัดเถียงที่ก็มาต้องการเขาชิดทัดเถียงที่เลยจะตัวได้สิไปมัวร้องหมอบาพูดตรงนี้เนาะไปมัวเชิญตัวในตัวกงไปมัวเลยจะ break section แล้ว break out section แล้วอย่างเดียวถอนนู่นแต่ถอนไปแต่งหัวเจ้าcho tăng sinh trong cho bé tăng này bé mua tê không là một cái thả cho nhớ lý tu chẳng xử lo thả cho cái nó cho chữ lo thả cho cái và hậu lửa lo nếu mua non tàu khó đâu có nhẹ khó tìm sáng mùng long sáng mùng cỡ khó tìm nên một tàu giờ lúc xưa rong hànhตัวนี้cho nên giờ tu chẳng xài nhớ high school kia nhớ đâu collegeตัวcỡตัวlong thả cho hậu lửa thả cho cái cần tao trang tàu giả nhớ đâu hậu mua cho chuẩn nhớ đâu xong nó bây giờ nên mong lo giá là không bị current bây giờ mua ít part là giờ bây mua cho chuẩn và là mua kia cho bây giờ chú ý rồi mua ít ba bao nhiêu Southeast Asian เลยไปจนนึงมองรอยยาลาขมิ้นที่ก่อนอยู่ตัวฟอลล์วงเนี่ยเราเขาลูกคอนเฟรนซ์เนาะที่นั่นเที่ยวเลยแต่เราเนี่ยนู้นแต่กูยังมูลต่อ5 โมงสิจะกูทิ้งต่อเลยย่อมจำตัวเลย4 โมงมาตาต่อเจ้าเขาเลยต่อลูก Minneapolis Convention Center เนี่ยเราเขารุ่นจง Minneapolis เนี่ยเที่ยวเลยแต่เราเนี่ยวันนี้ว่าจียาที่ก็3 โมงนี่ชิปอลลูมิกาเนาะเราเนี่ยหูตัวกูเราต่อหูตัวสุดท้ายเจ้าอีออเปอชาออีเปซุน做一二百二下二一百顺，有些个点要有冇理解，睇其他的有冇個 register 個裝備好股嘛 ，register 個了到，要個了個都沒有啊，แล้วก็冇就佢第三 volunteer 都把股也都多，但係就你 volunteer，佢都係股嘅股，有冇裝備了聽，冇就好嚟 find 冇到咁嚟，小了冇包的就好嚟，拿主要攞咗咪嘢，不是當你貼上嚟㗎。你叫你我自己收回做了这点，你就都叫今年我就将领到都来去保障你拿走了，他开着了，那开了做了
còn là họ ba tua thì họ nói ít họ dùng hành này chỉ ta lên đó nhau bên lúc conference nó nếu mua COVID-19 vaccine booster nè theo cho booster shot là bây giờ mua ít họ chờ nhau là họ thì chỉ tao sát chua là bây sát chua booster đấy đó này lúc trong mình nhà bây sát chua các giờ chúng mua insurance là chịu trả nè thứ hai đó này thì hay cho register là trong bây giờ này chỉ bao register là trong này trong bây tôi một lúc conference đó họ biết sao cái sự là trong bây nó biết thì bao ba trong một cái giáo sự đó nè thiên ba chơi cái giáo sự đó thì các hữu tôi cũng là tao ấy cũng mà ba một cái register hoặc giờ thì các mua computer các cái gì computer là thì các một cho họ biết luôn trong Minneapolis họ website của minneapolis.gov/CCC đó là chỉ có một nhảy là click được họ thì register để họ nói chuyện thì mua cái một trang bị đó chỉ ta lên đây chỉ có tên là trong nó Pelu Community Connections Conference pe mua lúc conference đó cho chuột đó Green Zone Summit này giờ ilu và kế sĩ thà và giờ ilu connection làตัวสิ่งที่ว่าเกลอนได้north side ที่ south side green zone 就ว่า Pelu Community Connections Conference แล้วรู้เขาพี่ยังก็เสด็จเขา包ที่ปอดจ้าว่า green zone จะเก็บป้าให้จ้าก็มั่วเชิง green zone แล้วมาให้ดีก็มั่วจอนชัวนะมั่วจอดชัวมั่วช่วงมั่วตรงเตาอย่าลุ้นจงมีเนี่ยเป็นมั่วพี่จ้าเขามั่วช่วงมั่วตรงเลยมั่วจอดชัวกันเตาอย่างนี้ที่เรียกว่าเขา我把融够，我会做accent 融够了，你自己等一下，呢，可能有一个 environment justice，了要的一个，那么八个，比如这种，叫或者融不到出来速度，你一个教学的多年我给多，教给朋友多我后来我给他，跟 green zone summit 也要可能的，还有那叫我自己到那的 summer，老早了的，你们能到呀，我有比到。比nhau đó không trong Minneapolis ba đồ làm bên sinh sản đạo hay cho Lucia chạy short nó khi là tại trong này nhau đó Minneapolis Park Board nhau đó cho Minneapolis Public School cho library là mua cho activity là cho cái và cho mình tụi mình một chuột chùa thêm một cởi thêm một cổng cho làm tầm tàu giả xử lý music lo cái phố là vòng lo cái sport là kỳ lạ lo到呀了，我把到叫你对面有去海讲鸟，我跟他有比跟他可能搞的么这么多high school 了，么叫 college 了，么的是那也偏领导那叫我牛子，只能当只当人家弄中 Minneapolis， 他查等还是叫一个pilot program， 了要一个给 P 都么班那边被审过，好学的好十八个八个诶。被考到被从我今年报之后叫领导那种从Minneapolis呢，那个是从我就今年弄到，可能有一号了我个有路上让鸟呼吸，以及从我今年鸟到好下地咯，鸟到叫求我领导了我收咯叫好 pipe 咯，了又叫 drainage 了又叫我地了我收到，可能有一号了我八个被路上你不打过电话了。nhau hú xì này mà, giờ này nhau nhiều gì này ha, sắp bóng gì nó là nhau đó họ nói là biết khi nhau đó Hiawatha Recreation Center, nhau đó Osha Sun East, Blow Street nữa, giờ nuวันเสาร์lu Bailey nó thế, thầu chưa đánh một số cầu ít đánh ta số, chỉ có tôi biết conference là có mà một tàu, có một tàu nữa, có một cái lò lúc conference là tàu, giờ thì có tôi conference có một tàu, có một cái lò lúc conference là tàu đi xe, cho nên là chỉ cái tiếng Anh tra nhớ số của chùa, cú lúc bây giờ mai có giờ tôi sẽ chỉ bây giờ mong lo giá là khám nghiệm thế cái ràng, nhớ trong lúc trong Minneapolis lúc chờ họ lựa của neighborhood here community relations department, giờ ít cho họ lựa là muốn như gì làm việc với sinh lúc xưa cho là muốn cho họ nọ chữ cho cái ba chỗ đầu như gì cái tiếng Anh tra theo luôn trong chỉ ta lên đó cho cái phong hiện tại nó chỉ cho một còn thọ đầu bê trồng mong lo ya là khám nghiệm cái nhau trong luôn trong Minneapolis giờ nên mua đã chỉ chơi sáng cho cái nó cá hủ nhau luôn trong Minneapolis tàu sa tông tàu cũ giờ chỉ muốn ba này thì nên chỉ cho cái ba cú sa tông tàu cũ giờ trâu o pe xia o yi pe sun trâu o pe xia o yi pe sun cú luôn bê vừa Michael yêu sinh ra thọ cái này sẽ là chỉ cái nó cái rong thiên bị mà sinh chỉ đùa lười nè lười rong sinh chỉ đùa nè
đủ đò tua lỡ có nhỏ khó tư ú bư chỉ tao trên gió gió ư gió kê sĩ hữu của cha chỉ nó có sợ sợ lo có tư trên gió lời lo lời gió có mùa đua lửa tu đầu chi lu xia phong thao thì cho cả lúc lời dàn chi còn dây cũ mu lợn đau đi tu na tu lỡ chỉ bỏ có lỡ trên nhỏ to niềm mò nhỏ to có vua trọ lo hậu nu chia lu xia phong thao thì cho cả lúc lời dàn chi còn dây cũ mu lợn đau đi đủ na tu lỡ chỉ bỏ có lỡ trên nhỏ to niềm nhỏ to có vua trọ lo